Máy cắt cọ mẫu mới của hãng Động M21-CC4202 là mẫu này. Máy của chúng ta sử dụng chân pin phổ thông Rotor bọc ngoài nha, và sẽ có dây đeo vai. Bắt đầu chúng ta sẽ đi vào test máy. Chiều dài của máy này lên tới 1m6 lận, và thân máy làm bằng thép không rỉ là inox nha. Và mình sẽ đi test máy thực tế cho máy cắt cỏ CC4202. Máy sẽ có 2 cấp tốc độ.
Đó, chị mới ở cấp độ số 1 cho cỏ mềm, cỏ thấp nha. Bắt đầu chúng ta sẽ đi vào cấp độ số 2 và chúng ta sẽ cắt cỏ cao ngoài đây nè. Đây, đi theo em. Đây, chúng ta sẽ xuống dưới mương này. Cấp độ số 2 nha. Bên em đang bật ở cấp độ số 2, cấp độ mạnh nhất đấy. Đây, chiếc máy cắt cỏ của chúng ta 2 cấp độ, cấp mạnh và cấp nhẹ nha. Cắt cỏ mềm, cắt cỏ ngắn thì cấp độ số 1 là đủ rồi. Còn cắt cỏ cao thì mình sẽ sử dụng cấp độ số 2 nha. Đó là M21-CC4202 nha. Tay cầm chắc chắn, to, có dây đeo vai. Chiều dài của máy này á, đó là 1m6 lận. Và thân máy làm bằng inox nha. Và giá của máy cắt cỏ M21-CC4202, thân máy là 1.520.000 và combo của chúng ta kèm với pin 4A và sạc nhanh 4A luôn là 2.520.000. Nếu khách hàng của em có nhu cầu liên hệ với em nha.